Chào mừng mọi người đến với kênh Khám phá xứ Kangaroo. Sau mấy ngày mưa dầm thì hôm nay trời nắng đẹp. Chiều nay đang là 15 độ C. Xin mời mọi người đi tham quan một thị trấn khác ở miền quê nước Úc xem sao. Đây là khu dân cư mình ở. Bây giờ bắt đầu mình đi ra ngoài ô. Khu này nhà rất là lớn, thường là có khoảng 4 phòng ngủ, nhưng mà rất ít khi nhìn thấy người đi ngoài đường. Ở những cái xứ bên mấy nước văn minh này, nếu mà muốn thấy nhiều người chỉ có ra ngoài thành phố lớn hoặc khu shopping thôi. Đây là con đường đã đi ra ngoài ô. Mỗi bên có 2 lane đường và tốc độ thì người ta chạy 110 cây số giờ. Đằng trước kia mình thấy có một chiếc xe, họ kéo nguyên một cái đó kêu mà cái giống như cái nhà nhỏ đó, người ta ngủ trong đó. Người ta kéo đi chơi như vậy thì người ta không phải mướn chỗ ở. Nhiều khi nhìn nó vậy thôi nhưng mà đầy đủ tiện nghi lắm. Đây là những chiếc xe thùng lớn, thật là lớn, để chuyên chở hàng hóa xuyên bang từ các bến cảng đi mọi tiểu bang. Đó, tới đây mình thấy một cánh đồng bát ngát nè. Nhìn thấy cánh đồng trống vậy là tại vì người ta đã thu hoạch xong hết rồi. Người ta đang chuẩn bị cho mùa mới. Xa kia là có một cái máy cày đang chạy. Nhìn thấy những luống cày này có nghĩa là chắc họ đang xới đất. Nó rất là mênh mông mà chỉ có một người điều khiển máy thôi. Chỉ có nhìn thấy máy chứ chẳng nhìn thấy người. Có vẻ không phải là xới đất đâu. Nhìn thấy họ có một cái thùng, cái bồn thì đúng hơn. Hay là họ gieo hạt. Hôm nay là lần đầu tiên mình chứng kiến, mình chỉ nghe mà thôi. Chắc họ gieo hạt hả? Hạt đó nó thổi vô mấy cái ống đó. Đó, nó có mấy cái lỗ bên trên đó, nó xịt xuống đó. Đó, nó cà xuống dưới đất, nó xịt ra thôi không? Khu này thường là họ trồng lúa mì hoặc là cỏ cho bò ăn. Một trong hai thứ đó. Quá trời mênh mông. Bây giờ khoảng 7 giờ sáng, dậy đi bộ. Mà bên ngoài rất là lạnh, cỡ 2 độ C mà thôi. Chung quanh rất là yên tĩnh vì ở ngoài ô. Mà hơn nữa trời lạnh nên chắc bà con còn đang là ngủ, chưa thấy ai ra đường. Lá vàng rơi nhưng mà không có gió, nó còn rụng đầy hết trơn. Xa kia nhìn giống như là một ngôi nhà thờ. Để coi mình đi lại gần xem là cái gì, có phải không? Đường vắng quá. Cái này là bưu điện của thị trấn. Nhưng mà thường ngày cuối tuần là bưu điện đóng cửa. Người ta chỉ mở từ thứ Hai cho đến thứ Sáu thôi. Cuối tuần thì đóng. Bên kia là những cái cửa hàng. Còn sớm quá chưa có ai mở cửa đâu.
Phải 9 giờ các cửa hàng mới mở cửa. Mà ở những vùng quê thì dân cư không có nhiều, thành thử ra những cửa hàng họ cũng mở trễ lắm. Đời sống ở vùng quê người ta rất là bình yên, không có bon chen, cái gì cũng từ từ mà thôi. Nếu sống ở vùng quê thì mình không có sợ là bị kẹt xe, cái gì cũng dễ dàng đi tới đi luôn, mặc dù là mỗi đoạn đường thị trấn cách nhau rất là xa, nhưng mà đi xe thì người ta đi cả 100 cây số giờ, nên vấn đề mà đi lại thì không có ngại. Nắng sớm nhìn thấy đẹp nhưng mà lạnh. Ở thị trấn này có tên là Violet Tales vì hôm nay ở đây cũng có một phiên chợ. Thành thử ra tới đây là mình thấy có những chiếc xe đậu dài dài ở bên lề đường. Vậy thì mình đi vô chợ xem họ có những cái gian hàng nào. Thường là ở thị trấn miền quê người ta chỉ có nhóm chợ vô những ngày cuối tuần mà thôi. Chợ mùa đông thì hơi vắng. Nếu mà mùa hè thì rất là đông. Tại mùa hè nắng ấm người ta dậy sớm lắm. Mới bước vô là thấy một cái sân vận động là tuyết phủ trắng rồi. Đó, xa kia là những gian hàng họ dọn vô chung quanh cái sân vận động. Đây là bắt đầu cổng vô chợ này. Cùng tham quan xem có những gian hàng gì nhé. Đây là một gian hàng bán cây kiểng. Họ chăm sóc rất là đẹp. Đó, có những giỏ treo. Nhìn thấy vậy thôi mà nếu mình mua về mình không biết chăm sóc nó không có được đẹp như vậy đâu. Có những nhánh cây nhỏ nhỏ dưới để loại đó nó sống bằng không khí đó. Đây là một gian hàng khác, họ cũng trồng hoa rồi họ đưa họ bán. Họ cắm trong cái bình thủy tinh. Đây là gian hàng bán bơ. Họ cũng trồng từ những cái thị trấn ở đây thôi. Tất cả những cái loại hoa cây cỏ này ở những cái địa phương này họ tự trồng rồi họ đưa tới. Treo trên này là hoa khô này. Bên dưới kia là loại tươi. Đây là gian hàng bán giày cho trẻ em, giày mang mùa đông. Đây là gian hàng bán những con thú giả để làm trang trí ở vườn hoặc là trước cửa nhà. Thú kiểng thôi. Đây là gian hàng người ta làm thủ công nghệ này, người ta chế biến. Rượu thì cũng làm từ những người dân ở địa phương này. Họ đưa ra những phiên chợ họ bán. Trái cây thì có lẽ họ đưa từ thành phố về. Cái này thì không phải trồng ở địa phương đâu. Cái này giống như gian hàng bán rau cải trái cây ở phố. Những người trong ban tổ chức họ đang là để bảng đưa ra ngoài sân để họ cắm, để chỉ dẫn những người đậu xe, khách tới. Bây giờ còn sớm quá nên chưa có khách đâu. Những gian hàng thì luôn luôn phải đến sớm, tại có nhiều gian hàng á phải dời xe ra bên ngoài. Bây giờ thì họ cứ chờ khách thôi. Mùa đông thì người ta đi trễ một chút xíu, chắc cỡ phải 8 giờ hơn mới có khách.
Nói chung thì những người dân họ ở thị trấn xa họ cũng mong mỏi tới những cái phiên chợ này để họ gặp nhau rồi mua sắm. Vì nhà ở quê họ ở rất là rộng nên họ không có hàng xóm đâu. Nên có những cái ngày chợ hay là những cái buổi gì mà có tổ chức á, thì người ta sẽ đi. Già trẻ gì cũng đi, có nhiều cụ mà đẩy xe rồi đi xa lăn cũng đi nữa. Người ta không có ngại mưa gió hay là lạnh đâu. Chủ yếu là đi chơi rồi gặp gỡ nhau thôi, uống ly cà phê. Violet Hill là một trong những thị trấn lâu đời nhất ở tiểu bang Victoria, Úc Châu. Thị trấn nằm ở vùng đông bắc Victoria, cách Melbourne 180 cây số. Tên gọi Violet Hill được ghi nhận lần đầu vào năm 1838, lấy cảm hứng từ loài hoa violet dại mọc nhiều ven suối gần khu vực. Năm 1852, Violet Hill chính thức được quy hoạch như một điểm dừng chân trên tuyến đường di cư giữa Melbourne và miền Bắc tiểu bang Victoria. Đến những năm 1870, khi tuyến đường sắt Goulburn Valley được xây dựng, Violet Hill trở thành một điểm dừng quan trọng nhờ vị trí chiến lược giữa Melbourne và Shepparton. Sự kiện này đã thúc đẩy phát triển kinh tế, giúp thị trấn trở thành trung tâm nông nghiệp và thương mại nhỏ ở trong vùng. Một dấu ấn lịch sử đáng nhớ xảy ra vào năm 1969, khi Violet Hill là nơi xảy ra vụ tai nạn xe lửa nghiêm trọng giữa hai đoàn xe chở khách, gây chấn động nước Úc và để lại nhiều ảnh hưởng trong cải cách an toàn đường sắt sau này. Ngày nay, dù không còn là trung tâm lớn, Violet Hill vẫn giữ được nét đẹp cổ kính, yên bình và là nơi tổ chức chợ phiên nông sản Violet Hill Market mỗi tháng, thu hút đông đảo người dân và du khách đến tham quan, thưởng thức nông sản địa phương và sản phẩm thủ công truyền thống. Và chỗ này là nướng bánh pizza bằng củi. Một gian hàng rượu khác. Gian hàng bán đồ ăn. Gian hàng bán đồ ăn thì người ta làm nguyên một dãy ở bên này. Chừng vài tiếng đồng hồ nữa thôi là người ta sẽ đứng chật để mua đồ ăn. Bây giờ đã cũng có khách đi rồi đó. Một cây cổ thụ. Đó, khách bây giờ bắt đầu đang thấy tới rồi. Nắng đã lên cao một chút xíu. Hồi sáng bước vào đây thấy sân vận động này là tuyết phủ trắng luôn. Bây giờ nắng lên rồi thì mình đã thấy là sân chỉ còn cỏ thôi, tuyết tan rồi. Nắng đẹp quá. Chiều rồi, thôi đi về thành phố thôi. Về gần tới thành phố là thấy xe cộ nhiều rồi đấy. Càng vô gần thành phố thì xe càng dày. Có tới 4 làn đường xe lận. Đây là ngày cuối tuần, thành thử ra đường cũng vẫn còn thoáng. Chứ nếu mà ngày thường ngay giờ đi làm về là 4 làn xe nó sẽ đầy luôn. Hai bên đường quý vị có nhìn thấy hai bức tường rất là cao không? Đó là chung quanh có khu dân cư, thành thử họ phải làm những bức tường đó để giảm tiếng ồn.
cho dân cư. Người ta rất tôn trọng người dân. Chiều cuối tuần rồi thì mọi người đã trở về để mà thứ hai chuẩn bị đi làm tiếp tục. Đã gần về tới nhà rồi. Video xin khép lại. Cảm ơn mọi người đã đồng hành. Xin hẹn mọi người ở video kế tiếp.